Bạn đã bao giờ ngồi trà đá vỉa hè, lướt cái điện thoại đọc tin tức về thung lũng Silicon ngập tràn các công ty công nghệ xịn sò tỷ đô? Rồi bỗng nhiên trong đầu lóe lên một thắc mắc to đùng. Khoan đã, cái chữ Silicon này nghe quen quen, hình như nó là một cái chất dẻo dẻo mà mấy chị em hay dùng để nâng ngực đúng không nhỉ? Nếu bạn từng có suy nghĩ đó thì xin chúc mừng, bạn không hề cô đơn. Thực ra đây là một trong những cú lừa kinh điển nhất của ngôn từ. Rất nhiều người, từ những lúc chém gió với bạn bè cho đến lúc đọc báo mạng, vẫn thường xuyên nhầm lẫn hai cái tên này với nhau. Một cái thì ở trong máy tính, một cái thì trên bầu ngực của chị em. Nhưng tại sao lại như thế nhỉ? Thì để gỡ được nút thắt này, chúng ta phải bắt đầu từ nguyên nhân gốc rễ gây ra sự nhầm lẫn, cách chúng ta phát âm. Tiếng Việt của chúng ta rất hay, chúng ta thường có thói quen Việt hóa những từ tiếng Tây cho nó thuận miệng và dễ đọc. Khổ một nỗi, từ silicon để chỉ nguyên tố hóa học và từ silicon có thêm chữ E ở cuối chỉ để chất dẻo nhân tạo. Khi phát âm sang tiếng Việt thì nghe gần như y chang nhau. Chúng ta quen miệng gộp hết lại và gọi là silicon. Thế là bộ não của chúng ta tự động làm một phép tính sai bét. Nó ghép luôn cái chất dẻo dẻo hay được bơm vào cơ thể người với những khối linh kiện cứng nhắc ở trong bo mặc máy tính. Thử tưởng tượng mà xem, nếu người ta thực sự lấy cái chất dẻo nâng ngực để làm ra chip điện thoại thì chắc điện thoại của bạn nó đã nhão nhét rồi. Làm sao mà tính toán được hàng tỷ phép tính mỗi giây? Ngược lại, nếu lấy cái vật liệu cứng và giòn làm vi mạch nhét vào cơ thể thì có thể đó là một thảm họa y khoa. Thế nên quy tắc đầu tiên để không bao giờ nhầm lẫn là hãy nhớ kỹ sự khác biệt về mặt chữ. Silicon không có chữ E là một thứ hoàn toàn tự nhiên, cứng cáp và sinh ra để làm công nghệ. Silicon có chữ E ở cuối thì là đồ nhân tạo do con người chế biến ra, dẻo dai, mềm mại và sinh ra để phục vụ y tế, làm đẹp và đồ gia dụng. Đầu tiên hãy nói về cái silicon không có chữ E ở cuối. Trong tiếng Việt để đỡ nhầm lẫn thì các thầy cô dạy hóa học thường gọi nó là nguyên tố silic. Nghe có vẻ xa xôi nhưng thứ này nó rẻ đến mức bạn dẫm lên nó hàng ngày. Bạn có hay đi biển, bạn có hay nhìn thấy mấy đống cát xây nhà. Đấy, silic, nó chính là thành phần chủ yếu tạo nên cát và những cục đá thạch anh lấp lánh. Trên trái đất của chúng ta nó nhiều vô kể, chỉ xếp sau một anh bạn oxy mà thôi. Thế thì câu hỏi đặt ra là làm cái quái nào mà người ta có thể hô biến những hạt cát vô tri vô giác, rẻ bèo ngoài bãi biển kia thành những con chip máy tính đắt tiền, thông minh tuyệt đỉnh đang nằm gọn trong cái điện thoại của bạn. Phép màu nằm ở một thứ được gọi là tính bán dẫn. Bạn cứ tưởng tượng dòng điện nó chạy giống như dòng xe cộ ở trên đường đi. Những vật liệu dẫn điện tốt như đồng, như vàng thì giống như đường cao tốc. Còn xe cộ tức là dòng điện cứ thế vù vù không ai cản nổi. Còn những vật liệu cách điện như là nhựa hay là cao su thì giống như một bức tường bê tông chắn ngang đường, cấm tiệt, không cho cái xe nào chạy qua cả. Thế nhưng anh chàng Silic của chúng ta lại đóng vai trò giống như một anh cảnh sát giao thông đứng ở ngã tư. Bình thường thì anh giăng dây không cho ai đi qua, tức là cách điện. Nhưng khi người ta tác động vào anh một chút, ví dụ như cung cấp cho anh một cái bộ đàm lệnh từ cấp trên xuống là hãy đưa một dòng điện nhỏ đi qua chẳng hạn, thì anh lại bắt đầu cho phép xe cộ lưu thông. Cái sự lúc thì cho dòng điện đi, lúc thì bắt dòng điện dừng lại đó chính là nền tảng của tất cả các máy tính trên đời. Bằng cách điều khiển dòng điện chạy qua chạy lại như vậy, các kỹ sư tạo ra hàng tỷ công tắc siêu nhỏ gọi là bóng bán dẫn. Các bóng bán dẫn này nhấp nháy, bật tắt liên tục để tạo ra ngôn ngữ máy tính, giúp máy tính biết tính toán, biết xử lý hình ảnh, biết phát video YouTube cho bạn xem. Quy trình để biến cát thành chip nó cũng công phu chẳng khác gì luyện đan ở trong phim trưởng. Người ta phải xúc cát về, nấu chảy ở nhiệt độ cực kỳ nóng, nóng đến mức có thể làm tan chảy cả kim loại. Sau đó họ lọc đi lọc lại để loại bỏ hết tạp chất, lấy ra một khối silic tinh khiết đến mức gần như tuyệt đối. Khối này sẽ được thái mỏng ra thành những lát tròn xoe mỏng dính, rồi người ta dùng công nghệ ánh sáng cực kỳ hiện đại để in những sơ đồ mạch điện chi tiết lên đó. Thế là từ cát, chúng ta có được những con chip siêu việt. Vì silic quá quan trọng, không có nó thì không có máy tính, không có internet, không có điện thoại thông minh, nên người ta mới lấy tên nó để đặt cho cả một vùng đất vĩ đại của ngành công nghệ, đó là thung lũng Silicon. Rồi, chúng ta đã giải quyết xong cái phần silicon nằm trong máy tính. Bây giờ là silicon có chữ E thì sao? Hãy bước sang một thế giới mềm mại uyển chuyển và đời thường hơn rất nhiều. Thế giới của anh bạn silicon có chữ E ở cuối. Nếu như silicon là đồ tự nhiên đào từ đất lên thì silicon lại hoàn toàn khác. Nó là một thứ do các nhà khoa học nấu ra trong phòng thí nghiệm. Họ làm thế nào? Nói nôm na thì họ lấy chính cái nguyên tố silic làm nguyên liệu gốc, nhưng thay vì để nó cứng, họ nhào nặn và trộn thêm vào đó oxy, carbon và hydro. Kết quả của cuộc hôn nhân hóa học này là một loại vật liệu mới có tính chất kỳ diệu. Thay vì đứng im một chỗ như tinh thể, các phân tử silicon lại liên kết với nhau thành những chuỗi dài ngoằng, có thể trượt lên xuống, uốn dẻo linh hoạt.
Nhờ các thao tác gia giảm của các nhà khoa học, silicon có thể biến hóa khôn lường. Nó có thể lỏng như dầu nhớt, có thể đặc quánh giống như một miếng thạch và đôi khi có thể dẻo dai đàn hồi như một miếng cao su. Cái hay nhất của vật liệu này là nó cực kỳ lì đòn trước thời tiết và nhiệt độ. Bạn ném nó vào tủ đá nó cũng không đông cứng nứt nẻ. Bạn quăng nó vào lò nướng hầm hập cũng chẳng buồn chảy ra. Nó cũng cực kỳ chảnh, không thèm phản ứng hay là có tác dụng hóa học với các chất khác. Và đặc biệt là vi khuẩn hay nấm mốc không thể nào ăn mòn hay phá hủy được nó được. Và chính nhờ những đặc tính bình đồng da sắt nhưng lại mềm mại như da thịt của con người mà silicon trở thành siêu sao trong ngành phẫu thuật thẩm mỹ, đặc biệt là chuyện nâng ngực của các chị em. Chuyện này bắt đầu từ hồi giữa thế kỷ trước khi mà nhu cầu làm đẹp ngoại hình tăng mạnh. Các bác sĩ đau đầu tìm kiếm một vật liệu để độn vào cơ thể người. Ban đầu thì họ cũng thử đủ thứ ở trên đời. Nào là nhét sụn động vật, nhét bóng thủy tinh, thậm chí là cả bọt biển. Nhưng cơ thể con người rất thông minh, nó nhận ra ngay mấy thứ đó là đồ giả, là vật thể cứng lạ. Thế là nó phản ứng lại, gây viêm nhiễm sưng tấy, ép các bác sĩ phải lấy ra. Mãi về sau người ta mới phát hiện ra silicon. Thứ này có thể đưa vào cơ thể êm du. Cơ thể gần như không thèm để ý đến nó nên không gây ra phản ứng đào thải nghiêm trọng. Hơn nữa silicon khi làm ở dạng gel thì sờ vào có cảm giác mềm mại, độ đàn hồi và sự rung động giống như cái chỗ nào đó mà bạn cũng hay sờ. Thế là túi ngực silicon đã ra đời, cứu cánh cho biết bao nhiêu người muốn cải thiện vóc dáng hoặc những người phụ nữ kém may mắn phải phẫu thuật cắt bỏ vì một bệnh nào đó. Tất nhiên hồi xưa công nghệ chưa xịn, người ta hay dùng silicon dạng lỏng bơm trực tiếp vào cơ thể người. Cứ bơm vào thôi vì nó lỏng nên nó chạy lung tung khắp nơi trong cơ thể, len lỏi các mạch máu gây ra những biến chứng rất là khó chịu. Nhưng bây giờ thì đã hiện đại lắm rồi. Túi ngực ngày nay làm bằng silicon siêu dai, bên trong chứa một loại gel đặc biệt gọi là gel định hình. Gel này nó dính với nhau rất chặt, giống như một miếng kẹo dẻo. Giả sử bạn có lấy kéo cắt đôi cái túi ngực ra thì phần gel bên trong vẫn đứng im một khối chứ không hề chảy rò rỉ ra bên ngoài và khá là an toàn. Đấy là mình tìm hiểu được là như thế. Không chỉ xưng vương xưng bá ở các viện thẩm mỹ, silicon còn âm thầm chiếm lĩnh luôn ngôi nhà của bạn mà có khi bạn cũng chẳng để ý. Ví dụ như trong bếp thì khuôn nướng bánh hay được làm bằng silicon. Hay những đồ dùng của em bé, núm ti giả mút chùn chụt luộc trong nước sôi tiệt trùng thoải mái cũng là silicon. Hay những cái tuýp keo dính chặt bưng để dán cửa kính, dán bể cá cảnh, hay phần đệm êm ái ở gót đôi giày thể thao của bạn đang đi bộ, tất cả đều là các dạng hóa thân của anh chàng silicon đa tài này. Hy vọng rằng câu chuyện này sẽ giúp bạn gỡ bỏ được phần nào sự nhầm lẫn thú vị này. Thế giới khoa học và cuộc sống quanh ta lúc nào cũng đầy ắp những câu chuyện đằng sau những cái tên như thế. Bạn có muốn giải thích thêm, bạn có muốn tìm hiểu thêm về bất kỳ một chủ đề nào hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị thì bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng mình trong những video tới. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.